bà sầm khán bong rô khơi hãy pram trong vinh phong này bà nhưng mà to khu ti sao sập pi trong ăn chụp điệp chun ở mình hãy cầm pú để cho san chay nẹp phèn chanh bà nẹp phèn chanhกับพวกเตะสนายนะbàแล้วพอดูมาใส่ตะกังขนมมาขณะได้ใส่กาไปเชิงตีมุ้ยตัวบันเชยจำเนียมาสกัดก็มาเลยใส่ตะกังกลายใจใส่ชายเวียดนามมินเชยบารมีบังกลุ่มละวีแอดbàเลยจะมือปากเนียในเชิงที่ปีนี้ตาหนึ่งมีนกาปลูกปลายหรืออย่างนะbà để cho san chế ai sản than bỏ cốt cứ po sla tung bỏ sò chấm này ai bà khang băng krum mà nó ai sản than po bài tom trong cho bà po sò bà mà pan mà nè mà po mà nè mà mặc sai mà nè bà lát là po chăm mưa sầm ro mà lo đôi kia lực bươn còn nơi ta ca chạy vô bao giờ nó tung chẳng pi mà cầm bông tay chạy vô sầm đau mà ti prot score trên này có phong tay chăm là bắn lư lang thả tục ná mà đòn muốn tục na mà đòn còi và tục mà đòn muốn còn tung score tờ tua tới và nẹo mà đòn còi ní cái slide top từ vinh và lời dương mà to mơ này sai tất cả khăn ông mà cầm phút để cho san chỉ trường thì mùi lọ ná trường thì pi ai chẳng mạch đây chơi san trai Việt Nam miền chơi bà mày bằng chrome nẹo là vì ai em lọสำหรับtrường thì pi ní lọแมนเทนมาไอ้เลยนี่เคยท่าอดตีบ่ายจิมันตอนตีมาใจเนี่ยเพลงชายเอ้ยบ่าบุตรท่าบ่ามาใจบ่าชื่อทีวีนี่ใจคณิชเนี่ยเรียกมาชื่อมาเนี่ยเนี่ยมาชื่อทีมวยนึกกลุ่มปูลได้โชว์แซนเจได้มาเพลงชายเนาะบ่าคือกอดเนี่ยแต่มันจีชราประมาณนี้อะไรนี่บางคร